Mình chào các bạn nhá. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái khuôn lột này nhé các bạn. Thì trước đến bây giờ là mình hướng dẫn cho các bạn là mình không có sắp xếp được cái video nào ra video nào, là mình cứ bỏ một cái danh sách phát thôi. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái ông này. Thì để làm cái video thì thời lượng chắc chắn là nó sẽ dài rồi, cả một quá trình làm tượng thì nó sẽ dài rồi. Cho nên là mình sẽ cắt ra nhiều đoạn để cho các bạn xem nhé các bạn, bởi vì là máy của mình cũng không có thể nào mà tải được hết cả một cái video dài. Đấy, thì các bạn mà muốn xem, muốn học làm thì các bạn cứ theo danh sách phát của mình ấy, để các bạn làm theo nhé các bạn, là chắc chắn sẽ được. Thì để làm ra được một cái khuôn nữa các bạn, thì các bạn phải có một cái mặt phẳng như thế này, và các bạn phải có một cái mẫu như thế này nhé các bạn. Đó, bất kỳ tượng gì cũng vậy, thì cái mẫu này là mẫu khuôn lột đó các bạn. Đó, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm cái khuôn lột, rồi hôm sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nhiều loại khuôn khác nữa, và mình sẽ tạo ra một cái danh sách phát nào đó để các bạn cứ lần theo đó mà các bạn xem, để các bạn làm từng cái một nhé các bạn. Các bạn xem video thì nhớ nhấn đăng ký kênh, rồi cho mình một like nhé các bạn. Và những cái gì các bạn không hiểu các bạn cứ để lại bình luận đấy. Nhưng mà tốt nhất là các bạn là cứ xem cho kỹ video, là mình hướng dẫn cho các bạn hết trong đó rồi. Đầu tiên là các bạn sẽ nhấc cái ông tượng này ra này. Xong rồi các bạn lấy cho mình một ít silicon nhé các bạn, ít thôi. Đấy, các bạn cho ra cái mặt phẳng này nhé các bạn. Đấy, không vậy thôi. Đây, một ít ở đây nhé các bạn. Đấy, sau đó là các bạn đổ chất tạo đông rồi này. Đấy, các bạn cũng cho ít vào đây thôi. Đấy, và mình sẽ trộn lên này. Bạn xem video nhớ nhấn đăng ký kênh nha các bạn, và cho mình một like. Còn những cái gì mà các bạn không hiểu các bạn cứ để lại bình luận đấy, mình sẽ hướng dẫn thêm cho các bạn. Đấy, các bạn trộn đều lên nhé các bạn. Đấy, cái này mình sẽ cho nhiều xúc tác thì nó sẽ nhanh đông. Này, sau đó các bạn đặt cái tượng xuống này. Đấy, các bạn dí xuống. Các bạn nhớ là cái đáy tượng phải bằng nhớ các bạn. Các bạn dí xuống như thế này này. Đấy, mục đích của mình làm như vậy á là để cho cái tượng nhỏ này nó đỡ chạy chứ các bạn. Có nhiều bạn thì sẽ bổ cái mảnh gì ấy, xong rồi các bạn lấy máy khoan các bạn bắn, nhưng mà những cái bức tượng này thì các bạn làm như thế này cho nhanh tiện. Các bạn để khoảng 5-10 phút gì nó khô rồi là các bạn bắt đầu các bạn làm tiếp nữa các bạn. Chứ còn bây giờ mà các bạn làm là nó chưa khô silicon thẳng, nó chưa khô hẳn cái silicon đó là nó sẽ, các bạn làm là nó sẽ bị chạy tượng. Cho nên là các bạn cứ làm y chang như mình, xong rồi các bạn để khoảng 10-15 phút cho nó khô đi cũng được, rồi các bạn tiến hành các bạn làm tiếp. Các bạn chờ cho nó khô nhé các bạn, các bạn lắc cái này này. Đó, mà nó không có chạy nữa thì các bạn tiến hành các bạn bôi chống dính lên nhé các bạn. Các bạn nhớ các bạn phải bôi chống dính thật kỹ. Đó, chứ các bạn mà không bôi là đến lúc nó dính vào khuôn nhé các bạn. Đây là chất chống dính của mình nhé các bạn. Thì chống dính ở trên thị trường rất là nhiều. Nào là cái loại xịt này, rồi cái Watt 8 này, cái dạng sáp đó các bạn. Rồi có nhiều loại nhé các bạn. Hay là các bạn dùng dầu ăn, các bạn dùng nhớt son môi của vợ các bạn cũng được, để các bạn bôi lên trên cái tượng nhé các bạn. Đấy, còn mình thì mình ít khi dùng mấy cái loại đó lắm. Mình đa số là mình dùng cái mỡ bò. Rồi nói chung là lâu lâu cũng dùng Watt 8, dùng Watt 8 mấy cái loại xịt kia nó sạch hơn. Nhưng mà nếu các bạn mới làm các bạn cứ đẻ cái mỡ bò các bạn bôi cũng được này. Các bạn muốn sạch thì các bạn dùng Watt 8 hoặc là cái gì đó.
Đấy, các bạn bôi lên tượng kỹ nhé các bạn, chỗ nào cũng phải bôi. Đấy, các bạn biết tập làm các bạn bôi cái mỡ bò này nó hơi đen một tí thì nhưng mà mình nhìn thấy được là chỗ nào mình bôi rồi, chỗ nào mình chưa bôi nhé các bạn. Đấy, các bạn nhớ bôi kín và kỹ nhé các bạn. Cái đoạn bôi này thì sẽ tua nhanh nhé các bạn. Các bạn bôi xong á mà cái đây này, những cái mỡ bò đấy nhá các bạn, nó còn bám ở trên thành này, trên người ông ấy là các bạn lấy các bạn quét cái xuống đây này. Đấy, các bạn bôi luôn ra cả cái này nhé các bạn. Các bạn bôi luôn ra cả cái mặt bàn này này. Đây nhé các bạn, những cái thừa này, thừa thải này, đó là các bạn bôi luôn ra cả mặt bàn này này. Cái nào thừa thải các bạn cứ bôi ra mặt bàn cho mình. Đấy, xung quanh luôn nhé các bạn. Nếu mà cảm thấy thiếu thì mình lấy thêm. Đấy, các bạn cứ bôi trong dính cả ra mặt bàn đấy các bạn, chứ không phải bôi lên bình tượng đâu. Video mình hướng dẫn là sự hướng dẫn kỹ nhé các bạn. Các bạn xem video thì nhớ nhấn đăng ký kênh và đừng quên cho mình một like. Những cái gì không hiểu thì các bạn cứ để lại bình luận giúp mình. Các bạn bôi mỡ bò xong là các bạn lấy giấy các bạn lau lại một lần nữa chứ các bạn. Mục đích là để mình lau đi những cái mỡ bò nó còn dư thừa đấy. Với lại nó sẽ cái chống dính nó sẽ bám đều lên cái tượng nhé các bạn. Sau khi các bạn làm cái tượng nó sạch lại thì các bạn tiến hành các bạn đi lấy silicone để các bạn quét lên đây nhé các bạn. Thì các bạn xem video thì đăng ký kênh cho mình đi rồi cho mình xin một like. Còn cái gì không hiểu thì các bạn cứ hỏi nhé các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi lấy silicone để mình hướng dẫn cho các bạn quậy silicone nhé các bạn. Ở cái bàn cái nũa có cho nên mình sẽ chuyển cho cái bàn này nhé các bạn. Thì đây là silicone nhé các bạn. Đấy, các bạn làm khuôn là các bạn phải dùng silicone lỏng nhé các bạn. Chứ các bạn dùng cái bình giống như cái sơn cái silicone Apollo là không có được đâu nha các bạn. Các bạn phải có silicone lỏng này, này. Rồi xúc tác này nha các bạn. Vì silicone ấy có nhiều loại khác nhau. Mà các bạn làm á là các bạn silicone nào là phải đi với xúc tác đó, chứ không phải là silicone này mà các bạn lấy xúc tác khác. Là có nhiều hãng nó khác nhau ấy, là các bạn giả dụ các bạn trộn hai loại khác nhau, giả dụ silicone này nhưng mà lấy cái xúc tác của hãng khác á, có khi cả ngày 2 ngày nó còn không khô nữa đó, cho nên là các bạn phải lấy đúng cái xúc tác của cái silicone đó nhé các bạn. Giả dụ các bạn lấy silicone 828 á, thì các bạn phải có xúc tác của 828. 977 thì các bạn có xúc tác của 977 nhé các bạn. Nếu các bạn dùng 828 mà các bạn lấy 977 các bạn xài là nó sẽ không khô đâu nhé các bạn. Đó là mình ví dụ vậy, còn mình cũng chưa có cho lộn bao giờ cả. Cái nào là mình cho cái đó. Nhưng mà mình đã thấy trường hợp là silicone này mà cho xúc tác khác của người khác rồi. Cho nên là mình khuyến cáo các bạn là vậy. Thì ở đây là mình không giống như ở trong Nam đâu,
mình dùng cái ca này. Nếu mà các bạn xem thì không có đong vào cái mấy cái ly nước mía hay là cái ly kia thì các bạn xem thì các bạn giá dụ sau các bạn làm các bạn đong vào đây nhé các bạn. Thì các bạn ước chừng cái ông tượng to hay nhỏ thì các bạn quậy silicone nhé các bạn. Cái lớp 1 thì các bạn không cần phải cho nhiều nhé các bạn. Đấy, giá dụ như cái ông này thì mình ước chừng một nấy, hoặc là giá dụ mình thấy ít quá thì mình lại cho thêm thôi. Cái lớp đầu tiên thì các bạn không cần phải quét nhiều đâu. Đây, ở đây 1/4 ca đấy các bạn, thì mình sẽ cho nửa nắp này nhé các bạn. Cái này sắp hết rồi. Đấy, cái lớp đầu tiên đó các bạn cho ít xuống. Giả dụ như các bạn mới tập làm thì các bạn cho ít lại một tí, quét nó thể lâu. Còn mình thì mình quen tay rồi thì mình sẽ cho nhiều nhé các bạn. Mình sẽ cho nhiều hơn các bạn. Còn các bạn ấy thì các bạn cho ít lại. Đấy, sau đó mình quậy đều lên này. Đấy, các bạn quậy là chỉ có cho nó hết cái váng thôi nhá các bạn, cái váng vàng vàng ấy. Đấy, rồi các bạn đổ vào tượng thôi. Các bạn đổ vào tượng thôi chứ các bạn đừng quậy lâu quá nó khô mất nhá các bạn. Đấy, bây giờ mình sẽ cho sang tượng để mình ấy nhá các bạn. Để sau đó các bạn đổ lên này. Đấy. Đấy là các bạn dùng chổi các bạn quét đấy các bạn. Đấy, các bạn cứ lấy cái chỗ nào mà có là các bạn quét vào chỗ chưa có. Đó là đầu tiên. Cây chặt. Đấy, các bạn cứ hốt này, hốt này, hốt này. Đấy, chỗ nào có thì các bạn cứ quét vào chỗ chưa có đi. Đấy, chỗ nào nhiều cứ lấy cái chỗ nhiều quét vào chỗ chưa có. Các bạn phải ước chừng xem cái tượng nó bao nhiêu nhé các bạn, để các bạn phủ cái lớp đầu tiên. Rồi các bạn hãy nhìn chỗ mấy cái góc này, nhất là cái lỗ tai này và nó rất là khó vào đấy các bạn, cái miệng nó này. Đấy, các bạn cứ quét hết cái miệng đi cho mình. Đấy, cứ chỗ nào có là mình quét hết. Chỗ nào có mình thấy nhiều mình quét đi. Để cái miệng này. Đấy, chỗ nào chưa có là các bạn dí hết vào cho mình nhé các bạn. Trong miệng quét luôn. Đấy, nó bắt đầu khô nữa nhé các bạn.
các bạn là làm cái này nhá các bạn, là các bạn phải để ý những cái hang cái hốc này, như là hốc tai này, hốc miệng này, hốc mắt này, rồi hốc tay này. Đấy, những cái này là nó hay bị bọt đấy các bạn. Đó là các bạn cứ cái mẫu nào mà có hang hốc là các bạn phải xem cho nó kỹ vào. Bởi vì những cái hang hốc là nó hay bị bọt lắm. Cái chỗ nào dày là các bạn cứ quét hết đi mình. Đấy, nó dày, quét lan ra đất cũng được này, lan ra cái mặt phẳng này này. Đấy, không sợ tốn đâu. Các bạn làm là các bạn phải khống chế được cái độ chảy đấy, của cái silicon đấy các bạn. Đấy, các bạn để ý lỗ tai nhé các bạn, lỗ tai, lỗ mắt, đấy là những cái chỗ quan trọng nhất. Đấy, các bạn quét xong như vậy là các bạn nhìn thấy những cái chỗ nào nó có lỗ là các bạn chọc vào, lúc nó đang ướt ướt như này này, chứ nó khô quá rồi các bạn chọc vào là không có tác dụng gì đâu nhé các bạn. Đấy, nó khô đấy. Đấy, cái chổi này các bạn làm xong thì các bạn nhúng vào xăng Nhật nhé các bạn. Ở trong miền Nam gọi xăng Nhật, ở ngoài đây gọi Putin đấy. Đấy, để các bạn dùng lại được tiếp lần sau. Mình bây giờ là xong lớp 1 rồi, rồi mình để cho nó khô thẳng đi cái rồi mình làm lớp 2 nhé các bạn. Lớp 1 á, các bạn cho ít thôi, các bạn ước chừng cái tượng bao nhiêu á. Sau các bạn lấy silicon các bạn trộn. Rồi các bạn cũng cho ít xúc tác lại. Còn cái lớp 2 đó các bạn cho nhiều xúc tác lên. Ví dụ như là cái lớp 1 đó mình cho 1/4K thì mình cho nửa cái nắp xúc tác á. Còn cái lớp thứ hai thì mình cũng cho 1/4K, nhưng mà mình cho 2 phần nắp xúc tác đấy các bạn. Các bạn cứ đếm thời gian, tính thời gian xem. Nếu các bạn mới làm thì các bạn cứ mang cái đồng hồ ra, các bạn cho cái lớp đầu tiên các bạn cho một nấy xúc tác thì mấy phút nó khô. Rồi các bạn cho lớp thứ hai, các bạn cho một nấy xúc tác, mấy phút nó khô. Rồi các bạn cứ tăng tụt thôi. Còn các bạn mà cứ làm theo đúng cái tiêu chuẩn mà công ty đưa ra đó, thì nó sẽ lâu khô hơn nhé các bạn. Thì cái này làm theo kinh nghiệm thôi. Còn các bạn mà cho nhiều quá đó, thì nó sẽ giòn khuôn nhé các bạn. Thì các bạn cứ ước chừng là giả dụ như là cái độ cứng của nó bao nhiêu, hoặc là cái tỷ lệ của nó, của cái xúc tác với silicon là bao nhiêu thì các bạn cho các bạn. Các bạn cho hơn một tí không sao, mà các bạn cho ít một tí cũng không sao. Nhưng các bạn đừng cho ít quá thì nó lại mụn, bị khuôn, mà nhiều quá thì nó lại bị giòn khuôn nhé các bạn. Cái đoạn này chỉ có thế mà quét thôi, cho nên mình sẽ tua nhanh cho các bạn. Sau khi các bạn quét xong lớp 2 thì các bạn sẽ gia cố bằng sỏi nhé các bạn. Sỏi này thường là sỏi mùng hoặc là sỏi lưới. Các bạn không được dùng sỏi thủy tinh nhé các bạn.
Bởi vì các bạn dùng sợi thủy tinh rất là cứng. Đấy, rồi các bạn dán lên trên tượng. Các bạn dán nhớ là lúc nó đang còn dính dính nhé các bạn. Các bạn để khô rồi các bạn mới dán lên tượng thì rất là khó làm. Các bạn làm sao là để cho nó dính bám sát lên cái tượng luôn nhé các bạn. Bám sát luôn vào cái khuôn mà lúc các bạn quét lớp thứ hai ấy. Chứ các bạn đừng có để nó phồng lên là đến sau là nó bị rỗng ở trong, nó sẽ rất là dễ rách cái khuôn. Các bạn cứ kéo căng lên rồi xong rồi các bạn đắp lên tượng, xong các bạn dí nó vào, dí cho nó sát vào tượng ấy. Mình thấy nhiều người cho sợi thủy tinh lên nhé các bạn, nhưng mà sợi thủy tinh rất là cứng, đến lúc các bạn làm cái khuôn nó cứng lắm. Cho nên nếu mà ai mà hướng dẫn bằng sợi thủy tinh thì các bạn nghe thì nghe, không nghe thì thôi. Còn mình là mình không có dùng sợi thủy tinh, mình hướng dẫn cho các bạn như thế này. Nếu mà các bạn thấy hợp lý thì các bạn nhấn đăng ký kênh rồi cho mình xin một like. Còn nếu các bạn thấy người khác mà hướng dẫn mà đắp sợi thủy tinh lên, hoặc là người ta hướng dẫn các bạn những cái cách khác hay hơn, thì các bạn thấy xem thì cũng cho người ta một like. Rồi nếu mà các bạn thấy thích hợp với các bạn thì các bạn cứ đăng ký kênh của người ta cũng được. Các bạn mà có câu hỏi gì, các bạn có gì thắc mắc thì các bạn cứ để lại câu hỏi trên bình luận ấy. Còn mình cho số điện thoại ở trên đây là mình cũng để mình bán một chút hàng ấy nhé các bạn. Mình rất mong mọi người nhấn đăng ký kênh rồi cho mình một like để ủng hộ mình. Mình rất là ít ra video cho nên các bạn đăng ký kênh thì các bạn lúc nào mình có video mới thì các bạn mới xem được các bạn, thì mới nhận được thông báo của mình. Tránh mất thời gian của mình và các bạn thì cái đoạn này mình sẽ tua nhanh nhé các bạn. Vì công đoạn này thì mình cũng chỉ đắp vải mùng phủ kín cái tượng thôi. Các bạn rải vải mùng phủ kín cái tượng, sau đó các bạn sẽ dùng thêm 1 đến 2 lớp silicon nữa nhé các bạn. Tùy theo cái độ dày, độ mỏng mà các bạn ưa thích để các bạn cho silicon. Thì như mình làm á, mình sẽ phủ kín cái vải mùng là được rồi, cái sợi là được rồi. Còn nếu các bạn muốn dày hơn thì các bạn cho thêm 1 lớp hay 2 lớp, thì đó là tùy các bạn thích dày hay thích mỏng nhé các bạn. Các bạn quét silicon ở đây này là các bạn cứ đổ cho nó tràn ra xung quanh ấy. Sau đó các bạn sẽ lấy chổi các bạn quét lên. Những cái chỗ nào có nhiều thì các bạn quét vào chỗ chưa có đấy, hoặc chỗ nào nhiều thì các bạn quét vào chỗ ít đấy. Các bạn cứ quét ngược lên nhé các bạn.
Nếu mà các bạn quên tay thì cái chỗ nào mà các bạn quất xui xui thì cũng được, nhưng mà đa số là người ta làm là người ta sẽ quất ngược lên nhé các bạn. Thì các bạn cứ cho một ít một, cái lớp này lớp ngoài các bạn cứ cho ít một, thiếu thì các bạn cho thêm, các bạn đừng có cho nhiều quá rồi nó chảy tràn lan, chảy tùm lum ra nhé các bạn. Còn nhiều video đó mình có hướng dẫn là các bạn vây đất sét xung quanh để cho nó đỡ chảy tùm lum nhé các bạn. Nhưng mà khi mà các bạn làm quen tay rồi thì các bạn không cần phải vây đất sét nữa. Các bạn xem thấy kênh hữu ích thì nhấn đăng ký kênh và đừng quên cho mình xin một like nhé các bạn. Những gì các bạn không hiểu các bạn cứ để lại dưới bình luận ấy, mình sẽ làm video giải đáp. Mình có cái tật là mình quay video không rõ nhiều, xong đến có nhiều đoạn ấy mình không có bấm máy, xong rồi nguyên cả cái công sức bỏ ra bị thiếu mất một vài đoạn, thế là mình lại phải xóa video đi. Đấy, cho nên các bạn xem, các bạn đôi khi mình có cái chỗ nào sơ sót là các bạn cũng phải thông cảm với các bạn. Sau khi các bạn làm khuôn silicon xong là các bạn để cho cái khuôn nó thật khô đi nhé các bạn. Rồi các bạn sẽ đắp đất sét để các bạn làm cái khuôn cứng ở ngoài, gọi là cái vỏ để các bạn đỏ cái khuôn silicon. Bởi vì là cái khuôn silicon nó rất là dẻo, rất là mềm. Các bạn phải làm cái khuôn cứng ở ngoài để cho nó đỡ cái khuôn silicon lại nhé các bạn. Các bạn cứ nắm cái đất sét cho nó quánh lại nhé các bạn. Sau đó là các bạn đắp lên đến tượng, mà cái đất sét nó phải ướt ướt tí nhé các bạn. Mình dùng cái đất sét đào dưới ruộng gần nhà mình lên thôi. Còn các bạn có điều kiện thì các bạn mua cái đất sét nhé các bạn. Còn bạn nào không có điều kiện thì cứ ra ruộng, chỗ nhà các bạn có ruộng ấy, thì các bạn đào đất sét lên các bạn làm. Nhiều bạn làm khuôn cứng ở ngoài ấy, là cái giá đỡ ở ngoài á, các bạn làm xong rồi các bạn không tháo được nha các bạn. Cũng liên quan đến các bạn đắp đất sét lên này. Các bạn đắp đất sét là các bạn phải nhìn theo cái thế của cái ông tượng, của cái bức tượng hoặc cái sản phẩm nào đó mà các bạn làm, để các bạn làm cái vỏ cứng ở ngoài đó các bạn. Các bạn đắp đất sét là để các bạn chia cái khuôn cứng ra là thành mấy miếng khuôn cứng nhé các bạn. Giả sử như cái ông tượng này, cái ông Di Lặc này, mình làm 2 miếng khuôn thì mình phải nhìn theo cái thế của cái tượng này, xem có làm được 2 miếng khuôn không hoặc là 3 miếng khuôn không, để các bạn chia đất sét đấy các bạn. Có thể là các bạn chống dính không kỹ nên 2 cái miếng khuôn nó dính nhau cho nên các bạn không tháo được. Cái nữa là các bạn nhìn cái thế của ông tượng mà bắt buộc phải 3 miếng khuôn, nhưng mà các bạn lại làm có 2 miếng khuôn thôi, các bạn cũng không tháo được. Đó là lý do đấy. Thì mình làm cái khuôn silicon xong, mình phải nhìn cái thế của cái ông tượng xem như thế nào để mình làm 2 miếng khuôn hay là 3 miếng khuôn, có thể lên đến 4 miếng khuôn nhé các bạn. Thường thì những cái tượng nhỏ này này thì người ta chỉ 2 đến 3 miếng khuôn là cao rồi. Đấy, cho nên các bạn làm đất sét này các bạn phải chú ý xem khi mà mình đắp như vậy rồi mình làm cái khuôn cứng mình có tháo được không, để các bạn đắp đất sét nữa các bạn. Các bạn đắp đất sét thì các bạn cứ vua cục lại, hoặc là các bạn vua cho rồi các bạn nắn cho nó bè bè ra khoảng 3 đến 5 phân đấy các bạn. Mà lúc nó đang ướt ướt ấy
chỉ là nắm nó quánh nhưng nó có quánh ướt nữa nha các bạn mới đắp được lên trên silicon. Còn các bạn mà để ráo quá là nó sẽ không dính lên silicon đâu nhé các bạn. Đấy, các bạn đắp giống mình xong rồi các bạn lấy dao nhọn này các bạn mít cho nó phẳng đi. Sau đó là các bạn lấy cái chổi, cái cọ đấy, các bạn nhúng nước thì các bạn quét lên đấy các bạn cho nó phẳng. Còn nhiều bạn thì lấy dao mít rất là kỹ, hoặc là các bạn lấy cái mấy cái bộ điêu khắc á, bằng gỗ á, các bạn mít. Mình thì mình lúc nào mình cũng lấy con dao nhọn này này. Đó, mình mít đi, sau đó mình lấy cái chổi mình quét để cho nó nhanh nhé các bạn. Các bạn kỹ thì các bạn cứ lấy dao các bạn mít đi mít lại là nó cũng đẹp rồi. Còn mình chỉ mít như vậy thôi. Rồi cái đoạn này mình lại tua cho nó nhanh nhé các bạn, tránh mất thời gian của mình với lại thời gian xem của các bạn. Các bạn đắp đất sét xong rồi các bạn làm nhẵn cái bề mặt của cái đất sét như các bạn. Sau đó là các bạn trộn cái composite bột đá giống như những cái video trước mình đã hướng dẫn đấy. Tại bây giờ mình thấy mình làm nhiều cái video như thế này rồi mình cũng chỉ các bạn trộn bột đá với composite với lại xúc tác nhiều rồi, cho nên mình cứ đăng đi đăng lại thì mình cũng hơi ngại, cho nên mình quay mình cắt bớt cái đoạn này đi. Các bạn muốn xem cái lúc mà mình trộn nó như thế nào ấy, thì các bạn cứ mở cái video, mấy cái video cũ, video trước mình đã đăng rồi ấy, các bạn ra các bạn xem đấy các bạn. Đấy thì cái lớp đầu tiên là các bạn cứ cho đặc lại. Nếu mà các bạn đúc thì các bạn cho lỏng cái lớp đầu tiên, các bạn cho lỏng này nhé các bạn. Còn ở đây là các bạn làm khuôn thì các bạn cái lớp đầu các bạn cho đặc lại, các bạn khống chế cái composite, cái độ chảy của cái composite ấy. Mà các bạn đã trộn với bột đá rồi ấy, các bạn cứ khống chế cái độ chảy rồi các bạn bôi lên trên cái khuôn các bạn vừa làm. Nhưng các bạn bôi nhiều lên cái đất sét nhé các bạn, để cho cái đoạn đất sét nó dày lên, đến lúc các bạn tháo khuôn nó không bị vỡ. Cái composite này mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn nhiều rồi, thì các bạn có thể các bạn xem lại những cái video đó. Đấy thì các bạn cứ làm đặc rồi các bạn quét lên nhé các bạn, bôi lên trên cả đất sét nữa, bôi cho dày cái chỗ đất sét lên để đến lúc các bạn tháo khuôn nó không bị bể nhé các bạn. Thì đoạn này mình lại tiếp tục mình tua nhanh nhé các bạn, tránh mất thời gian của mình cùng với như các bạn. Các bạn làm mặt trước xong, chờ cho nó khô thì các bạn quay sang mặt sau. Sau đó các bạn rỏ đất sét đi. Rồi còn những cái chỗ nào mà nó lòi ra trắng trắng thì các bạn bôi một lớp đất sét nhão lên cho các bạn. Đấy, các bạn bôi một lớp mỏng thôi cho nó kín nhé các bạn. Mình chống dính composite bằng cái cách đó đấy. Có nhiều người thì người ta sẽ dùng quát 8 hoặc là người ta dùng mấy cái tách khun ấy các thứ ấy, để người ta chống dính nhé các bạn. Còn mình đây là mình chống dính bằng đất sét, chống dính bằng quát 8 ấy, hoặc là mấy cái loại màu trắng trắng ấy. Thì đến khi các bạn là tách khun ấy, thì các bạn khó nhìn thấy hơn.
Còn nếu mà các bạn chống dính giống như mình đang chống dính này bằng đất sét này thì đến sau các bạn sẽ dễ thấy đường, các bạn tách khuôn nhé các bạn. Sau khi mình bôi cái đất sét xong thì mình để xuống như thế này cho dễ làm. Thì bôi xong, sau đó các bạn lấy cái chổi các bạn quét đi cho nó đều nhé các bạn. Chống dính bằng đất sét thế này thì nó hơi dơ, nhưng bù lại nó rẻ. Còn các bạn bôi qua 8 nó tốn lắm. Các bạn nhớ là lúc các bạn mà đúc thì các bạn cho cái lớp đầu tiên nó loãng thôi. Còn như làm khuôn thế này thì các bạn cứ cho cái lớp đầu tiên nó đặc lại nhé các bạn. Có nhiều bạn mà đa số là người ta làm khuôn đúc tượng thạch cao chứ các bạn, là cái lớp này hầu như người ta không có cho, mà người ta bủa cái sợi thủy tinh, sau đó người ta dặm composite lỏng, là không có bủa bột đá lên luôn nhé các bạn, thì cái khuôn nó mỏng. Còn mình làm như thế này là mình lấy cái bề mặt, cho nên là mình cứ hướng dẫn cho các bạn làm theo cái kiểu của mình. Còn các bạn mà thấy nó dày quá các bạn thì các bạn dặm sợi thủy tinh luôn, không cần phải trộn bột đá với lại composite nữa. Cứ làm keo nó thật đặc đấy các bạn, để mình khống chế cái độ chảy của nó đấy. Đấy, mình đắp đến đâu là gần như được đến đấy, mà nó chỉ chảy một ít thôi thì giả dụ như nó chảy xuống thì các bạn lại vét nó lên. Cái tượng này mình làm khuôn đấy, mình hướng dẫn là đúng ra mình phải sơn cái màu khác nha các bạn, nhưng mà sẵn tiện sơn thì mình sơn rồi, cho nên bây giờ mình làm lại thì mình cũng không cho màu vào composite, cho nên nó cả màu trắng, cho nên các bạn sẽ hơi bị khó nhìn. Nhưng mà mình sẽ rút kinh nghiệm lần sau. Một trong hai cái mình sẽ cho màu, một là màu mình sẽ cho màu, hai là bột này mình sẽ cho màu để các bạn dễ nhìn. Các bạn xem video nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé các bạn. Đấy, các bạn quét làm sao cho nó mịn, nó nhẵn, để khi mà các bạn làm cái khuôn lên nó cũng đẹp nhé các bạn. Sau khi các bạn bôi cái lớp đầu tiên chờ cho nó khô rồi, các bạn tiến hành các bạn rải sợi thủy tinh. Thì cái sợi thủy tinh là các bạn cứ xé nhỏ ra, hoặc là các bạn vò nhàu đi cho dễ làm đấy các bạn. Các bạn vò nhàu đi thì các bạn chấm keo nó mới dễ, nó mới bám vào cái khuôn phía trong được nhé các bạn. Các bạn mới làm thì các bạn cứ nhìn mình làm như thế nào thì các bạn làm y chang như vậy nhé các bạn. Sợi thủy tinh thì các bạn cứ phủ cả hai mặt. Nhưng cái sợi thủy tinh này các bạn phải chờ cho cái lớp phía trong nó khô thẳng đi nhé các bạn, rồi các bạn hãy rải sợi. Còn làm khuôn silicone ấy, là các bạn làm mà lúc nào mà nó đang còn dính dính là các bạn rải với mùng luôn. Composite thì các bạn để cho thật khô rồi các bạn mới rải, chứ còn ướt mà các bạn rải là nó khô quăng đi cái chỗ mà chưa tới là nó sẽ bị cứng và nó sẽ không xuống được nhé các bạn. Các bạn rải xong thì các bạn
lấy composite lỏng rồi xúc tác, các bạn quậy lên thôi. Sau đó là các bạn lấy chổi các bạn dặm vào, làm y chang như mình ấy. Đây là lý do vì sao mình lại hướng dẫn cho các bạn chống dính bằng đất sét trên khuôn composite nhé các bạn. Trước mắt các bạn thấy này, chống dính khuôn bằng đất sét ấy, thì nó sẽ tạo ra cho các bạn một cái đường để khi các bạn cắt, các bạn mài đi thì nó sẽ lộ ra cái đường đen đen như thế này nhé các bạn. Những cái bức tượng này làm khuôn rất là đơn giản đấy các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ tháo khuôn cho các bạn thấy dễ như thế nào. Bởi vì là mình thấy nhiều bạn ấy, làm khuôn này xong rồi tháo ra không được, các bạn còn kêu phải lấy búa để các bạn đập ra cơ. Đấy, nhưng mà các bạn cứ làm theo y chang như mình chỉ thì các bạn tháo khuôn rất là dễ. Đấy, các bạn cứ xem mình tháo khuôn đi. Còn một đoạn nữa thì cố gắng xem hết rồi lấy đúng mà làm lòng tin nhé các bạn. Như thế này là mình đã làm xong khuôn. Các bạn xem video thấy hữu ích thì nhớ nhấn đăng ký kênh và đừng quên cho mình xin một like và hãy chia sẻ video này cho nhiều người biết, ủng hộ mình nhé các bạn. Hôm sau mình sẽ làm cái video hướng dẫn cho các bạn đúc cái tượng này nhé các bạn.